Bạn biết rất nhiều thứ, bạn có thể làm nhiều thứ, thế nhưng tất cả đều ở mức trung bình và không có gì thực sự nổi trội khiến cho người khác nhớ tới bạn về tài năng của bạn. Và bạn thắc mắc tại sao mình không thể thành công như mình mong muốn. Bạn thân mến, khi bạn biết tập trung vào một thứ và trở nên thực sự xuất sắc, thậm chí trở thành người giỏi nhất trong lĩnh vực đó, bạn sẽ khám phá ra rất nhiều cơ hội thành công mà bạn không bao giờ nghĩ là tồn tại. Nếu như bạn nhìn vào những con người thành công mà bạn đang ngưỡng mộ xung quanh bạn lúc này, họ đều là những người xuất sắc trong một lĩnh vực nhất định. Họ đạt tới trình độ bậc thầy của lĩnh vực đó. Ví dụ như với Oprah Winfrey thì đó là truyền thông. Với Warren Buffett thì đó là đầu tư. Với Bill Gates thì đó là phần mềm máy tính. Hay với Michael Jordan thì đó là bóng rổ. Và thậm chí với Michael Jordan thì ông là một huyền thoại bóng rổ của mọi thời đại. Ông ta được nhớ đến với mức hợp đồng kỷ lục là 33 triệu đô cho một mùa thi đấu. Và thậm chí 14 năm sau khi ông ta giải nghệ thì những người hâm mộ vẫn đi những đôi giày thể thao có chữ ký của ông. Nào, tất cả những điều này có lẽ đều rất khó có thể đạt được nếu như Michael Jordan không thực sự bứt phá và trở thành bậc thầy ở một thứ duy nhất, đó là ném bóng vào rổ. Bất cứ một ai muốn đạt được một điều gì đó lớn lao đều hiểu rằng sự xuất sắc đòi hỏi mức độ tập trung cao độ, bền bỉ rèn luyện ở một lĩnh vực nào đó trong một khoảng thời gian rất dài. Tuy nhiên, rất nhiều người trong chúng ta thường xuyên bị phân tán, sao nhãng bởi quá nhiều lựa chọn, quá nhiều những cơ hội đến mức chúng ta không bao giờ dành đủ thời gian để trở nên thực sự giỏi ở một điều gì. Vì vậy, nếu như bạn muốn thực sự thành công, hãy dừng việc nhảy từ cơ hội này sang cơ hội khác, mà hãy trở thành một bậc thầy trong một lĩnh vực duy nhất, bậc thầy của một thứ duy nhất mà thôi. Trong sự nghiệp làm marketing tại các công ty ở nước ngoài, thì ngay từ đầu tôi đã xác định được mình muốn trở thành một chuyên gia trong lĩnh vực câu chuyện thương hiệu. Điều đó có nghĩa là gì? Điều đó có nghĩa là cho đến khi nào tôi biết được mọi ngóc ngách của lĩnh vực này, tôi thiết kế được một mô hình, một phương pháp kể chuyện, một phương pháp xây dựng thương hiệu dựa trên những câu chuyện chân thực và tạo ra những kết quả thực sự xuất sắc, thì tôi sẽ không tập trung vào bất cứ một thứ gì khác. Các bạn thân mến, để đạt được đến mức độ xuất sắc và bậc thầy trong một lĩnh vực đòi hỏi một sự tập trung cao độ. Và sau 4 năm, tôi có thể nói rằng mình đã đạt đến một trình độ nhất định trong lĩnh vực câu chuyện thương hiệu. Tôi chia sẻ như vậy là để động viên các bạn rằng đã đến lúc bạn dừng việc cố gắng giỏi ở nhiều thứ cùng một lúc. Nào, tôi biết lời khuyên này có lẽ hơi kỳ lạ đối với bạn, bởi vì nó khác với lối suy nghĩ, với những lời khuyên mà các bạn thường nghe rằng hãy cố gắng thử sức nhiều thứ, hãy cố gắng làm nhiều thứ. Tuy nhiên các bạn thân mến, mỗi chúng ta đều có 24 giờ trong một ngày. Vì vậy, cách mà bạn sử dụng 24 giờ này vào một điều gì chính là thứ sẽ phân biệt một người bình thường với một người xuất sắc. Và sau đây tôi sẽ chia sẻ với các bạn 2 cách để trở nên xuất sắc trong lĩnh vực của bạn, cho dù đó là bán hàng, là coaching, là marketing hay là thiết kế đồ họa. Bước thứ nhất đó chính là hãy học cách nói không. Để có thể trở nên xuất sắc, đòi hỏi bạn cần tập trung cao độ, và điều đó có nghĩa là bạn cần phải nói không với những thứ không quan trọng. Hay như Steve Jobs đã từng nói, chỉ bằng cách nói không, bạn mới có thể dành thời gian cho những thứ thực sự quan trọng. Xã hội của chúng ta tuyên dương sự bận rộn. Khi thấy một ai đó bận rộn, thường chúng ta sẽ nghĩ là họ đang làm rất tốt. Thế nhưng sự bận rộn đó không phải lúc nào cũng hiệu quả. Rất nhiều thời gian của chúng ta thực ra dành vào những việc không đem lại kết quả. Nhiều người trong chúng ta có một nỗi sợ, đó là sợ bỏ lỡ một điều gì đó, the fear of missing out. Vì vậy, chúng ta lấp đầy lịch của mình với những sự kiện mà chính bản thân chúng ta cũng không hề có một chút hứng thú nào, với một sự biện minh rằng biết đâu nó có ích cho mình, biết đâu mình bỏ lỡ một điều quan trọng thì sao? Và đã bao nhiêu lần bạn tham gia những chương trình, những sự kiện với mục đích để giao lưu, để networking, để học hỏi, bạn dành cả ngày để gặp gỡ, nói chuyện với những người xa lạ bạn gặp tại đó, chỉ để nhận ra rằng không ai trong số họ thực sự có thể giúp bạn hoặc công việc của bạn. Và chính những trường hợp như vậy, bằng cách nói không, bạn đang tiết kiệm cho mình những giờ đồng hồ quý giá mà bạn có thể dành để mài giũa kỹ năng cũng như tập trung vào mục tiêu của mình. Ngoài ra, bạn cũng cần học cách nói không với những cơ hội không dành cho bạn. Các bạn thân mến, có rất nhiều cơ hội tốt trên cuộc đời này. Tuy nhiên, cái bạn cần là cơ hội thực sự phù hợp với bạn.
Vì vậy, hãy lựa chọn những điều mà bạn có thể thực sự cam kết và dành thời gian học hỏi để có thể trở nên xuất sắc, để có thể trở thành một bậc thầy và nói không với những thứ còn lại. Thời gian và năng lượng của bạn là hai nguồn tài sản quý giá. Vì vậy, hãy đừng lãng phí chúng. Hãy dành thời gian đó để trở thành một bậc thầy trong một lĩnh vực mà bạn lựa chọn để theo đuổi. Đồng thời cũng hãy chấp nhận một sự thật rằng để trở nên xuất sắc, bạn cần thời gian và sự tập trung để mài giũa kỹ năng của mình. Vì vậy, hãy đừng chạy theo những thứ hứa hẹn đem lại kết quả thành công chỉ qua một đêm. Các bạn biết không, những bậc thầy được sinh ra sau cả một quá trình dài, chứ không phải là một tuần hay một tháng. Đây là thứ mà tôi gọi là cái giá của sự vĩ đại. Điều thứ hai, đó là hãy trở nên ám ảnh bởi công việc bạn đang làm. Để trở nên xuất sắc, đòi hỏi một mức độ hiểu biết và tập trung rất sâu. Albert Einstein đã nói rằng, chỉ có những ai dành trọn cả bản thân mình cho một công cuộc với tất cả sức mạnh và tâm hồn của mình, người đó mới có thể gọi là một bậc thầy thực sự. Vì vậy, sự xuất sắc đòi hỏi tất cả những gì thuộc về bạn. Điều mà Albert Einstein đang nói tới ở đây đó là hãy thực sự tập trung vào việc bạn đang làm đến mức bạn trở nên ám ảnh bởi nó. Nào, từ ám ảnh ở đây có thể gợi lên một số những cảm xúc, những suy nghĩ tiêu cực trong một số người. Tuy nhiên, sự ám ảnh về công việc, về lĩnh vực, về sứ mệnh của bạn chính là động lực để giúp cho bạn đạt đến trình độ bậc thầy. Hãy dành ra vài phút để nghĩ về những bậc thầy nổi tiếng trên thế giới mà chúng ta vừa nói trong phần đầu của video này, như Bill Gates, Steve Jobs, Oprah Winfrey. Các bạn thấy họ có nhảy từ việc này sang việc khác hay không? Hay họ tìm ra một lĩnh vực và trở nên ám ảnh bởi nó? Họ tập trung tất cả năng lượng của mình vào một kỹ năng cho đến khi họ đạt đến trình độ bậc thầy. Bạn có thể giỏi ở hàng chục thứ khác nhau, thế nhưng để trở nên thật sự xuất sắc ở một thứ, bạn cần phải biến nó trở thành một ưu tiên và một ám ảnh của mình. Khi mới bắt đầu sự nghiệp của mình, tôi biết rất nhiều thứ, tôi thích rất nhiều thứ, lĩnh vực nào tôi cũng biết một chút. Thế nhưng tôi nhanh chóng nhận ra rằng, để có thể trở nên thực sự thành công và giúp được thật nhiều người, tôi cần trở thành một bậc thầy trong một lĩnh vực nhất định, chứ không phải là một siêu thị gồm 100 thứ tầm tập. Và có lẽ đến lúc này bạn đang tự hỏi, vậy làm sao để có thể trở thành bậc thầy trong một lĩnh vực? Câu trả lời có lẽ đơn giản hơn bạn nghĩ rất nhiều. Trên thực tế, bạn chỉ cần tập trung để có thể làm tốt hơn 1% mỗi ngày. Như vậy cũng đã là một sự bắt đầu tuyệt vời rồi. Và luôn luôn xây dựng một thói quen hướng tới sự xuất sắc bằng cách hãy tự hỏi bản thân mình những câu hỏi như sau. Mình có thể làm tốt hơn nữa được không? Liệu đây đã phải là cách xuất sắc nhất mình có thể làm hay chưa? Ai là người thầy xuất sắc có thể dẫn dắt cho mình? Đây là cách tiếp cận mà sẽ giúp bạn giảm bớt được rất nhiều thời gian, năng lượng vào việc thử, cố gắng, học, tìm hiểu 15 cơ hội cùng một lúc để rồi không đi theo điều gì đến cùng. Thay vào đó, bạn dành 100% sự tập trung của mình vào một thứ duy nhất để học, để nhuần nhuyễn tất cả những gì bạn cần biết về lĩnh vực đó, cho đến khi bạn đạt tới đỉnh cao của kiến thức và kỹ năng. Đó là cách để bạn trở nên nổi trội và tạo ra những kết quả thực sự cho những người làm việc cùng bạn. Các bạn thân mến, hãy đừng dừng ở tốt, mà hãy theo đuổi sự vĩ đại. Hãy đừng chấp nhận sự bình thường, mà hãy hướng tới sự xuất sắc. Xuất sắc ở một lĩnh vực, xuất sắc ở một thứ. Đó là những gì bạn cần để trở nên thành công. Và cũng đừng lo lắng rằng nếu như bạn chọn một thứ để trở nên xuất sắc, điều đó có nghĩa bạn sẽ phải theo đuổi nó cả cuộc đời này và không có cơ hội khám phá những điều tiếp theo. Sự thật không phải như vậy. Khi bạn làm một điều gì đó, hãy dồn hết tâm sức để trở nên thực sự xuất sắc trong lĩnh vực đó. Và sau khi bạn đã đạt tới trình độ bậc thầy, bạn hoàn toàn có quyền lựa chọn và có sự tự do để khám phá những điều khác. Nhưng hãy làm từng thứ một thứ xuất sắc sẽ dẫn tới những thứ xuất sắc tiếp theo. Cảm ơn bạn đã dành thời gian theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo. Và hãy nhớ rằng, thế giới này cần bạn và những giá trị chỉ bạn mới có thể tạo ra. Bạn hoàn toàn có thể beep, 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 beep. Okay, should I do that again? Yes, please. Yeah. Bước thứ nhất đó chính là okay, last time.